cái mục đích của cộng đồng á, là cái thứ nó rất là quan trọng, tại vì nó sẽ định hình cái loại cộng đồng đó là gì. Một cái cộng đồng mà nó có cái purpose, cái mục tiêu tồn tại rõ ràng thì nó sẽ đi được lâu dài hơn. Xin chào mọi người, mình là Bùi Quang Tinh Tú, nhà sáng lập Envision Asset, hệ sinh thái hỗ trợ các cộng đồng. Và đây là những chia sẻ của mình và góc nhìn của mình về cộng đồng. Trong mô hình xây dựng cộng đồng bền vững thì chúng ta có một về phần lõi, phần core. Thì trong cái phần lõi và core này là những cái yếu tố rất quan trọng để chúng ta có thể bắt đầu thiết lập một cái cộng đồng. Thì trong cái phần đó chúng ta có cái phần quan trọng đầu tiên chính là về cái phần purpose của cộng đồng, cái mục đích của cộng đồng. Cái mục đích của cộng đồng là gì? Thì cái mục đích của cộng đồng á, là cái thứ nó rất là quan trọng, tại vì nó sẽ định hình cái loại cộng đồng đó là gì. Trước đây Tú trong một cái nội dung khác Tú có chia sẻ thì Tú nói là chúng ta thường thấy sẽ có hai loại cộng đồng tồn tại. Nhóm cộng đồng đầu tiên là cộng đồng playground, là những cộng đồng mọi người mang tính giải trí, mọi người đến với nhau cho vui và vui chơi là chủ yếu. Và nhóm cộng đồng thứ hai là nhóm cộng đồng purpose driven, là các cộng đồng này nó tồn tại vì nó có một cái mục đích và nó có một cái mục tiêu tồn tại và phát triển rõ ràng. Thì giữa hai nhóm cộng đồng đó thì cái nhóm cộng đồng purpose driven nó là cái nhóm cộng đồng mà sẽ tồn tại một cách bền vững hơn, lâu dài hơn. Nhóm cộng đồng playground thì nó sẽ phát triển nhanh, nhưng mà nó sẽ có thể có cái tính chất là nó sẽ ngắn hạn, cái vòng đời của nó sẽ ngắn và nó sẽ không tồn tại lâu được. Nó sẽ theo trend, nó giống như là trend, nó sẽ có xu hướng nó lên rồi nó lại xuống. Nhưng mà một cái cộng đồng mà nó có cái purpose, cái mục tiêu tồn tại rõ ràng thì nó sẽ đi được lâu dài hơn, nó bền bỉ hơn. Và miễn sao cái mục tiêu đó vẫn còn đúng thì nó sẽ tiếp tục nó phát triển và tiếp tục đi lên. Thì cái khía cạnh mà chúng ta thấy thì ở cái khi mà chúng ta nói về cái purpose của cộng đồng thì cái purpose đó làm sao để chúng ta định hình được cái purpose của cộng đồng. Thì cái purpose, bản thân bạn là một cái người tạo ra cộng đồng, thì cái việc tạo ra cái cộng đồng đó thường có thể, nếu mà nó không phải là ngẫu hứng, thường thì nếu mà ngẫu hứng chỉ là chơi cho vui thì nó sẽ là dạng cộng đồng playground. Nhưng mà nếu mà cái cộng đồng đó nó xuất phát từ một cái niềm tin gì đó, nó xuất phát từ một cái nỗi đau, một cái thứ gì đó. Ví dụ bạn là một người làm marketing, nhưng mà bạn cảm thấy rằng mình hiện tại đang không có một cái nơi nào để mà mình có thể vào, mình tương tác, mình kết nối với những người làm marketing khác. Thì đó là lý do tại sao mình tạo một cái cộng đồng về marketing. Cái việc tạo ra cộng đồng nó đến từ một cái mục tiêu, một cái niềm đau, một cái lý do, bạn có cái lý do rõ rệt để tạo cộng đồng đó. Vậy cái purpose, để mà định hình được cái purpose của một cái cộng đồng thì làm sao để mà có được một cái mục tiêu cộng đồng nó rõ ràng. Tức là thường nha, bạn nghĩ rằng bạn biết là cái mục tiêu của cộng đồng là gì, nhưng mà cái cách tốt nhất Tú vẫn thường hay nói với mọi người, bạn phải nên biến cái thứ bạn nghĩ trong đầu thành một cái nội dung văn bản bằng chữ. Nếu bạn phải viết ra cái mục tiêu tồn tại của cộng đồng thì bạn sẽ viết cái gì, bạn sẽ viết ra nó như thế nào. Bạn hãy gõ lên trên một cái file Word, cái file gì đó, bạn viết nó ra thì bạn sẽ định hình được nó rõ ràng hơn. Nhưng mà viết ra không thì nó chưa đủ. Khi mà bạn viết ra một cái thứ gì đó, có thể bạn nghĩ như thế, bạn nghĩ như thế nào, bạn viết ra thế thì nó sẽ đôi khi nó sẽ hơi dài dòng và nó sẽ hơi lộn xộn. Thì một cái cách tốt nữa chính là bạn structure những cái purpose của cái việc cộng đồng đó thành một cái vision và 2 hoặc 3 hoặc 4 cái mission. Vision là cái thứ mà bạn cho rằng cộng đồng của bạn đang hướng tới và muốn đạt được, tức là cái mục tiêu mà bạn muốn đạt được. Ví dụ như cộng đồng về marketing. Cộng đồng về marketing thì cái vision, một cái vision của cộng đồng marketing chính là nâng tầm tư duy của những người làm marketing trẻ tại Việt Nam. Thì cái đó là cái vision của cộng đồng UAN Marketing mà tôi đã vận hành khoảng 10 năm nay. Để mà đạt được cái vision đó thì nó sẽ có một số những cái mission. Mission là những thứ mà nếu chúng ta đạt được, nó sẽ giúp cho chúng ta tới được gần hơn cái vision đó. Lấy cái ví dụ là cộng đồng UN Marketing. Thì cái mission cái mission đầu tiên chính là phải hiểu đúng về marketing. Hiểu đúng, tức là hiểu đúng về marketing. Cái mission đầu tiên là lan tỏa những cái kiến thức đúng về marketing tới cho mọi người, cho những người trẻ, cho những người làm về marketing trẻ. Lan tỏa những kiến thức đúng về marketing là như thế nào? Mảng marketing cũng giống như nhiều cái mảng khác,
nó sẽ có kiến thức thì nó có nhiều loại. Có những kiến thức nó cũng giống như chúng ta nghĩ là kiến thức nó cũng có trắng có đen, đúng không? Nó có những cái thứ xám, nó có những thứ nó đen, có những thứ nó trắng. Mình không nói tới chuyện nó đúng hay sai, mình không nói tới chuyện đúng hay là whatever đó, nhưng mà nếu mà phải định nghĩa đúng ở đây, đúng trong nhiều trường hợp và mỗi người sẽ có những cái niềm tin khác nhau. Tú không đề cập về chuyện đó, nhưng mà nếu mà trong trường hợp đây chúng ta phải định hình đúng, thì theo Tú cho rằng đúng ở đây là khi mà bạn làm cái điều đó, nó không có ảnh hưởng, nó không gây hại tới những người khác, nó không có ảnh hưởng, nó không tạo ra những cái vấn đề về sau này. Và những cái thứ mà đúng, kiến thức mà đúng, ít nhất là trong mảng marketing, thì dù là bạn ứng dụng cái đó ở một cái doanh nghiệp nhỏ, tức là nó là những cái nguyên lý rồi, những nguyên tắc rồi, những cái thứ làm đúng rồi, mà nếu nó là đúng thì bạn làm ở đâu nó cũng đúng. Tức là dù bạn làm cái doanh nghiệp nhỏ hay bạn làm cái tập đoàn lớn vài ngàn người, thì những cái tư duy, những cái kiến thức, cả thứ về marketing đúng đó, ở đâu nó cũng đúng cả. Tại vì nó đã là những thứ mặc nhiên rồi, nó không có gì phải bàn cãi về những chuyện đó nữa. Thì cái đó là cái quan điểm đầu tiên, là chuyện là phải truyền tải, chia sẻ những kiến thức đúng về marketing. Thứ hai nữa là cái mission thứ hai của cộng đồng UN, ví dụ như vậy, là làm đúng, khuyến khích việc làm đúng về marketing cho những cái người trẻ, marketing trẻ tại Việt Nam. Thì khuyến khích việc làm đúng ở đây thì lúc này câu chuyện là mọi người sẽ thấy là UN một năm có rất nhiều những cái workshop, những cái chương trình, những cái webinar, những cái hoạt động chia sẻ kiến thức về marketing. Nhưng mọi người coi lại toàn bộ nguyên cái lịch sử, cái quá trình 10 năm của UN, không bao giờ và chưa bao giờ có bất cứ những cái chia sẻ nào đó về làm sao để chạy bùng, làm sao để black hat, làm sao để spamming, làm sao để lấy data dữ liệu mà người dùng họ không cho phép, làm sao để làm những cái tactic, những cái chiêu trò như thế này thế nọ thế kia để đạt được cái mục tiêu đó mà không quan tâm, thì không bao giờ có những cái loại chia sẻ kiến thức hay nội dung về những điều đó. Thì cũng giống như mình nói, đúng hay sai nó không quan trọng cái chuyện, nhưng mà mình sẽ có một cái quan điểm rõ ràng. UN có một cái quan điểm rõ ràng, một cái khía cạnh rất rõ ràng về chuyện đó là những thứ chúng tôi cho là đúng, và chúng tôi bảo vệ những cái điều đó, và chúng tôi đơn thuần là chúng tôi không nói tới những cái điều mà nó không nằm trong những cái chuẩn mực mà chúng tôi cho là đúng. Vậy thì cái đó chính là cái chuyện, bằng cái chuyện là khuyến khích chia sẻ. Và đương nhiên là mình cũng sẽ không bao giờ, cộng đồng cũng sẽ không bao giờ duyệt những cái nội dung, những cái kiến thức được chia sẻ lên cộng đồng mà nó liên quan tới những cái điều kia. Thì cái đó chính là cái chuyện, cái mission thứ hai của mình. Ngoài câu chuyện là truyền tải và lan tỏa kiến thức đó, mình còn khuyến khích và thúc đẩy mọi người ứng dụng và làm những cái điều đúng đắn khi làm về marketing. Vì đơn giản một cái niềm tin, mình cho rằng là làm marketing cũng như mọi ngành nghề khác đều cũng nên có đạo đức. Nếu một người thầy giáo họ dạy và họ làm đúng những cái chuẩn mực về đạo đức thì là một người thầy giáo tốt. Một bác sĩ làm đúng những chuẩn mực đạo đức thì là một bác sĩ tốt. Một marketer làm đúng những cái chuẩn mực về đạo đức thì là một marketer tốt. Thì tôi nghĩ đơn thuần là như thế thôi. Cái đó là cái mission thứ hai. Và cái mission thứ ba là kết nối những người làm marketing lại với nhau, ở Việt Nam lại với nhau. Vậy lúc này bằng cách là chia sẻ kiến thức đúng, khuyến khích làm đúng và kết nối những người làm marketing với chung một cái tư duy, một cái mindset đúng như vậy lại với nhau, thì chúng cùng nhau nó sẽ nâng tầm cái tư duy của những người làm marketing ở tại Việt Nam. Thì cái đó thì ba cái mission đó, nó nếu mà đạt được và vẫn là cái thứ mà chúng ta đang làm ongoing, cộng đồng đang làm liên tục, thì nếu mà đạt được nó sẽ giúp tới đạt được cái mục tiêu kia. Thì cái đó cũng vẫn là một cái thứ mà UN đã làm 10 năm nay rồi. Thì cái đó là nói ra để mọi người thấy một cái ví dụ về cái chuyện, mọi người thấy một cái ví dụ về chuyện là cái vision, mission nó định hình như thế nào. Thì nếu mà chúng ta có được cái vision và mission đó thì chúng ta sẽ có được một cái purpose của cộng đồng. Thì cái cách dễ nhất để tạo ra, để định hình được cái purpose của cộng đồng chính là viết ra cái vision và mission. Vision thì chỉ nên có một vision và vài cái mission là những thứ mà mình sẽ làm để mà mình đạt được cái mục tiêu đó. Thì mission thì nó có thể có 2 hoặc 3 hoặc 4 gì đó tùy, nhưng mà cũng không nên nhiều quá. Nhiều quá thì nó loãng và chúng ta sẽ không biết phải tập trung vào cái gì đó. Thì cho nên tốt nhất là 1 vision và 2, 3 hoặc 4 mission. Thì cái đó tôi nghĩ là cái chỉ số tối ưu cho những cái phần đó. Thì chúng ta cũng sẽ thấy vậy, thì rõ ràng là cái purpose của một cái cộng đồng nó cũng giống như là của một cái doanh nghiệp vậy, đúng không? Giống như một cái thương hiệu, một cái brand nào cũng có vision và mission, thì cộng đồng cũng có vision và mission.
Và bản chất cộng đồng chính là một cái thương hiệu, một cái brand, và cộng đồng chính là một cái tổ chức, một cái doanh nghiệp, một cái organization, cũng là kiểu có thể hiểu một cái kiểu như vậy. Có thể cái mô hình, cái cách vận hành nó có thể hơi khác, nhưng mà nó đều bản chất nó đều là như thế. Vậy thì cái đó chính là cái thứ mà Tú hy vọng mọi người sẽ hiểu thêm về cái được gọi là cái purpose của cộng đồng. Cảm ơn mọi người.